câu 37 với mọi AB thỏa mãn logarit 2 A mũ 3 cộng logarit 2 B bằng 7, khẳng định nào dưới đây đúng? Thì để giải quyết được câu này, các bạn cần nhớ những kiến thức sau đây. Kiến thức thứ nhất đó là logarit AB cộng logarit AC thì bằng logarit của AB nhân C. Logarit của tổng thì bằng tích, được chưa? Tiếp theo các bạn cần nhớ đó là công thức logarit AB bằng C, thì suy ra B sẽ bằng A mũ C, được chưa? Rồi, vậy mình viết lại đề logarit 2 A mũ 3 cộng logarit 2 B bằng 7. Vậy tương đương tổng thành tích logarit của 2 A mũ 3 nhân B bằng 7. Tiếp tục áp dụng công thức số 2, vậy sẽ bằng tương đương A mũ 3 nhân B bằng 2 mũ 7. Và 2 mũ 7 bằng bao nhiêu, các bạn bấm ra giúp mình và các bạn chọn đáp án giúp mình. 2 mũ 7 bao nhiêu ạ? Các bạn bấm và các bạn chọn đáp án nha.